Xin chào anh em nhé. Hôm nay mình lại có mặt ở trên nhà bạn Minh, là một cái nhân vật nuôi dòng chó xoáy Thái. Hiện tại mình đến khi mà Minh đang chuẩn bị cái phần thức ăn điều hướng cho những cái chú chó. Thì hôm nay chương trình hôm nay sẽ về việc điều hướng, huấn luyện chó xoáy Thái nhé. Vì mình có một cái thông tin là nhà Minh vừa có một cái cô chó nhỏ. Đó. Này, trước mặt anh em là một cô chó xoáy Thái nhỏ. Hôm nay cái chương trình mình sẽ làm về cái chú chó nhỏ xoáy Thái này và việc huấn luyện điều hướng chú chó. Anh chị em cùng theo dõi nhé. Trước mặt các bạn thì mình đang thái cái phần gan. Đây là gan heo được luộc hơi tái đấy, vẫn còn hơi lòng đào. Để cái phần này sẽ là phần thức ăn điều hướng, huấn luyện và các chú chó nhé. Đây là gan heo. Đó. Thái nhỏ, không là tí nữa sẽ thái kiểu hạt lựu đúng không? Không, em để theo miếng. Em để theo miếng để dễ cầm. Ok. Xong là nó sẽ ăn sẽ từ từ luôn. Đúng rồi. Cái phần này mình sẽ chia ra thành những cái hộp nhỏ đúng không? Dạ vâng, bây giờ là em sẽ thái này xong em sẽ để cho nó khô. Để cho khô và em sẽ cho quạt để khô, để xong rồi em chia vào trong hộp nhỏ để trong một tủ lạnh. Ok. Sẽ sử dụng được khoảng 3 đến 5 hôm. 3 đến 5 hôm. Và khi mà cái này nó thịt này mà để ướt thì nó sẽ bẩn tay, nhưng mà khi mà mình sẽ để trong tủ lạnh nó khô rồi ấy, thì miếng thịt nó sẽ sạch và khô ráo, mình cho nó sâu nó không bị bẩn tay nhiều. Ok. Đây là chỗ mình đang sử dụng là gan heo, còn rất nhiều anh em khác thì có thể sử dụng bằng hạt khô đúng không? Vâng. Thì thật ra là hạt khô là thức ăn chính của chó nhà mình rồi, nên là em muốn thức ăn điều hướng của mình nó phải khác một tí. Cái lợi nữa mà sử dụng cái gan này thì cái mùi gan là rất là thơm. Đúng rồi, mùi gan nó thơm lắm. Cái gan heo nhá, mà khi mà luộc lên thì sẽ rất là thơm và chó ngửi thấy thì sẽ kích thích. Cái vấn đề là bình thường thì mọi người cũng hay luộc chín, nhưng mà em chỉ luộc tái thôi. Luộc tái thì nghĩa là nó vẫn mang tính chất là vì chó em là nó là dòng chó săn, thì em muốn vẫn để cho nó cái hương vị nó hơi sống một tí. Nếu mà mình có cái nguồn nguyên liệu như kiểu gan hay thịt tươi sạch thì mình cũng chỉ trần qua thôi. Dạ vâng, đúng rồi. Chó nhé các bạn nhé, thì là nó có thể ăn được đồ sống. Trước mặt anh chị em là một cái chú chó xoáy Thái tại nhà bạn Minh, đã xuất hiện tại những cái video của mình rồi. Minh ơi, cho anh hỏi là cái chú chó này là chó nhập hay là chó sinh sản tại Việt Nam? Đây là chó sinh sản tại Việt Nam ấy. Thì là cái nguồn gốc của con giống là có phải từ trại của mình không? Dạ vâng, chó mẹ là từ trại của em và chó bố của nó thì lại là nhập. Dạ. Chó bố là nhập Thái luôn hay là gì? Bố là nhập Thái. Bố nhập Thái. Okay. Còn con chó mẹ của nó thì bố mẹ ông nghĩa là ông bà ngoại cũng là của nhà em cũng nhập Thái. Ok. Nó chỉ khác nhau là lây sinh thôi, nhưng mà cái nguồn gốc của nó là toàn nhập Thái. Trước mặt các bạn là một cái chú chó được sinh sản tại Việt Nam rất là tuyệt vời. Đây là một cái chú chó xoáy Thái Lan nhé. Đó. Chú chó này là được khoảng tầm mấy tháng nhỉ Minh nhỉ? Được 2 tháng rưỡi anh ạ. 2 tháng rưỡi. Các bạn nhìn thấy khung cọng rất là đẹp. Đấy, và cũng có một cái dải xoáy ở trên lưng, xoáy yên ngựa. Hôm nay thì mình được biết là Minh có cái chú chó này tại nhà, và mình sẽ quay cho các bạn xem là việc chơi và việc huấn luyện một cái chú chó như thế nào. Cái chương trình trước ấy là một cái chú chó đã phát triển và đã thành công khi mà được sự huấn luyện của bạn Minh. Còn với cả những cái chú chó con này thì bắt đầu là được điều hướng và luyện tập như thế nào thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho anh em nhé. Anh em cùng theo dõi nhé. Muốn tập con chó phải thứ nhất phải đi đeo cái dây vào cổ cho con chó. Rồi lúc đấy mình mới làm gì, mình mới điều hướng qua cái dây con chó. Ok. Thì gọi là đi dây đúng không? Cái cách mà buộc dây hay là cách mà... Cái thứ nhất là con hầu như đa số những con chó cho cái dây vào cổ nó sẽ quay lại cắn dây. Và cái hai là dắt nó không đi. Thế nên là em phải sử dụng bằng thức ăn. Cho con chó vào cổ, dây vào cổ cho nó để nó cảm giác nó thoải mái, mình cho nó ăn. Và em luôn luôn để có 2 dây
Cái thứ nhất là em sẽ sử dụng dây dài để cho con chó nó thoải mái nó chạy, mình chỉ quản lý con chó bằng dây dài. Khi con chó nó quen với dây rồi mình sẽ sử dụng chuyển sang dây ngắn. Dây ngắn, ok. Thì đây là một cái loại dây mềm đúng không? Dạ vâng. Ok. Cái loại dây này thì cũng rất là dễ mua ở những cái hàng pet shop thôi đúng dạ, không? Đúng rồi. Dây dài là mình sẽ dài và em có cả dây ngắn đây. Dây ngắn đây khi con chó nó lớn rồi mình sẽ sử dụng sang dây ngắn và quản lý con chó nó dễ hơn, và cái hai là mình sẽ chuyển sang này con chó nó đỡ đau cổ. Ok rồi. Phải từng giai đoạn một anh em nhé. Đấy, đầu tiên là phải cho chú chó làm quen với dây, vì không phải lúc nào các chú chó khi mà buộc dây vào là cũng hợp tác với người chủ. Đấy, đầu tiên là anh chị em phải dùng cái loại dây mềm, dây dài. Tí nữa thì sau khi quay cái chương trình điều hướng ở trong cái khu trại này xong thì mình và Minh sẽ mang chú chó ra phần ngoài đường để dẫn cho các anh chị em được xem. Bây giờ tiếp theo là như nào nhỉ? Mình cứ triển khai đi. Dạ vâng, đây thì cũng nhân tiện anh đến đây thì em sẽ lên bàn em tập đứng sâu cho con chó. Khi con chó có hai mức. Cái thứ nhất là mức đầu tiên là đứng quen với cả cái khung trên bàn để tạo dáng sâu. Con chó mình nó sẽ vận động, nó sẽ yếu, sức khỏe nó chưa dẻo dai, nên mình đứng sâu để rèn luyện cái khung xương cho nó tốt. Và cái hai body nó đẹp. Rồi bây giờ anh chị em sẽ cùng theo dõi việc cho chú chó lên đứng trên cái bàn đứng sâu nhé. Con chó nó mới đầu là con chó nó sẽ chưa quen, nó sẽ chân nó đung đưa, nó sẽ sợ. Mình làm sao mà cố gắng để con chó nó đứng thẳng người ta và nó không bị sợ, hoảng loạn. Khi các bạn đặt con chó lên đây, các bạn sẽ để cái xích cao cổ, cái dây nó cao và buộc lên đây cho con chó nó không động đậy được cái cổ. Và cổ nó luôn luôn là phải gọi như là hướng lên trên đúng không? Đúng rồi. Để tạo ra một cái dáng đẹp cho con chú chó. Ok. Chúng ta lên buộc cái dây nó vào đây để mình đỡ phải lấy tay mình giữ dây. Mình chỉ lấy tay mình xử lý con chó thôi. Xử lý con chó thôi. Bạn để hai cái chân trước, con chó luôn luôn nó thẳng. Và hai cái chân sau ở đây. Những cái con chó con ấy thì đứng lâu như này nó sẽ rất chi là mỏi. Ok, mình chờ mình tí để mình sẽ quay toàn cảnh cho anh em được xem. Đây là một cái bàn gọi là bàn tập đứng sâu đúng không? Dạ vâng. Đó. Và rất nhiều các bạn khác là có một cái dụng cụ như kiểu gọi là tập đứng trên thưng đúng không? Dạ. Cái bàn này của em là thiết kế theo format theo của Thái. Format của Thái này. Đó. Đây là bàn đứng sâu tập cho các chú chó. Chú chó này là được tập trên này khoảng tầm bao nhiêu ngày rồi? Dạ, đây là lần thứ 3 con chó nó đứng. Đây là lần thứ 3. Ok. Đấy. Khi con chó cái bình thường là cái bàn nó sẽ đi phẳng, nhưng mà theo em nhìn theo cái bản format của Thái nó sẽ có hai cái như này. Nếu mà con chó nó động đậy chân trước chân sau, con chó nó sẽ bị tụt xuống đây. Tụt xuống đây là mình đây như thế này đây. Ok. Mình mà để đây con chó nó sẽ ngã một lần là nó sẽ rất sợ. Và cái hai là mình luôn luôn để quan sát. Thế nên là khi đứng sâu tập luyện rèn luyện như này mình phải luôn luôn đứng cạnh con chó. Đứng cạnh với nó đúng không? Sợ con chó nó rơi là nó khả năng sẽ gây đến thiệt mạng. Đúng rồi, ok. Đấy, khi con chó đây nó đứng mỏng mà nó không quen nó sẽ có hiện tượng như này. Mình sẽ giúp nó là đứng chỉnh cái chân. Ok. Khi mà đứng chỉnh lại cái chân con chó nó sẽ mỏi, anh sẽ nhìn cái độ võng lưng của con chó, cái lưng nó sẽ bị võng. Lúc đấy mình sẽ giúp con chó nó thẳng người ra, thẳng người và nâng cái bụng lên, con chó nó sẽ có sâu. Đây là lần thứ 3 lên con chó nó sẽ không hợp tác, nên là tất cả những cái bài tập gì đều phải có liên quan đến ngồi để con chó nó tập trung. Ok. Đấy, các bạn nhìn cái tay của mình đang cầm cái phần gan luộc mà lúc nãy mình cũng vừa quay xong. Đó. Xin nói với anh chị em một cái câu là như này nhé. Đây là một cái chú chó xoáy Thái mà dòng dõi là chó đứng sâu tập luyện. Việc tập luyện này hoàn toàn là rất là bình thường với cả cái giới chơi chó của Việt Nam hay toàn thế giới. Đây là cái bàn đứng sâu cũng là được thiết kế theo cái mẫu của người Thái Lan. Không phải tự dưng một cái chú chó mà có thể tham gia được dog show nhé. Tất cả đều là phải luyện tập từ bé. Đây, ví dụ trước mặt anh chị em là một cái chú chó là 2 tháng rưỡi tuổi, đã phải ăn uống và luyện tập, thì sau mới có thể trở thành một cái chú chó show đẹp được. Không phải cái gì cũng tự nhiên được, chúng ta đều phải luyện tập. Đó. Với cả một cái bàn đứng sâu này thì luôn luôn người chủ phải đứng cạnh nhá, để phòng khi mà chú chó bị ngã hay bị trượt chân.
Nếu bình thường các chú chó mà luyện tập trên cái bàn này thì trong vòng khoảng tầm bao nhiêu lâu thì là quen và thành thục nhỉ? Khoảng thật ra với anh là tập mà học luôn luôn là rất chi là nhiều. Khi con chó của mình em muốn cố gắng con chó làm càng mới đầu thời gian nó sẽ khoảng 1-2 phút, sau dần dần nó sẽ là 5 phút đến 10 phút, tăng và lên. thậm chí là 15 phút nếu mà con mình cảm thấy con chó của mình nó đứng tốt. Ok. Vì sau này khi mà đứng sâu là sức khỏe mình chủ yếu tập cái sức khỏe nó dẻo dai và bền bỉ. Đây là con chó của em là nó đang bị sức khỏe nó không được tốt vì nó làm mới chỉ là 2 tháng rưỡi là chó lông. Đúng rồi. Nên là nó đứng một lúc là nó sẽ mỏi. Sẽ bị mỏi. Thế nên là mình phải luôn mình phải dùng mồi để cho con chó nó quên những cái mệt mỏi đấy. Đúng rồi, luôn phải thưởng. Cái việc mà đứng sâu này, cái việc đứng bàn này nhá thì là cũng rất là giống với cả những cái kiểu như là võ sư Thiếu Lâm Tự, đúng không? Cái hình ảnh của các cái người luyện võ nhá thì mình cũng sẽ chèn hình ảnh phía này cho anh em xem nhé. Là khi mà người ta luyện chân này thì người ta phải đứng ở trên những cái cột trụ đó. Khi mà các bạn tìm hiểu thì các bạn sẽ thấy là cái việc này rất là việc bình thường. Các chú chó này sẽ vừa được luyện tập cái thần kinh. Cái đứng trên này phải thần kinh rất tốt, của các chú chó sẽ sợ này. Hai là việc mà đứng nguyên như này thì mỏi lắm. Mỏi. Và sau này thực ra càng luyện tập nhiều thì cái khung xương càng tốt, đúng không? Dạ vâng. Cái hình ảnh của những cái chú chó đứng sâu nổi tiếng, chú chó xoáy Thái Lan thì mình cũng sẽ để bên này ở phía dưới nhá. Đấy, để phía dưới này để cho anh em được tham khảo. Đấy, muốn có một cái chú chó mà dáng đứng tốt thì dog show là phải luyện tập. Ok, đấy, rất là tuyệt vời. Bình thường là một chú chó này luyện tập là trong vòng khoảng tầm mấy phút nhỉ? Con chó này của em ý, thì em áp dụng được 4 đến 5 ngày gần đây là mỗi lần là 5 phút. Một ngày là chỉ khoảng tầm 5 phút một thôi. ngày 5 phút. Ok. Rất là em thật ra là con chó này nó đang vẫn còn non, là mình vừa tập vừa chơi cho nó. Ok. Khi một thời gian mà khi con chó này tập khoảng dần nữa khoảng 1-2 tháng thì em sẽ cho xuống tập dưới đất. Tập dưới đất, và cái hai trong này khi mà con chó lại đến tuổi để mà mình xác định là mình đi thi sâu, mình sẽ tập ở ngoài đường, tập cho đông người, để càng cho nhiều người qua lại càng tốt. Xã hội hóa, đúng không? Dạ vâng. Xã hội hóa. Ok. Trước mặt anh chị em là một cái chú chó xoáy Thái Lan. Form dáng rất là tuyệt vời. Sinh sản tại Việt Nam thôi nhá. Nhờ phần ngực này, nhìn thấy phần ngực này. Đấy, rất là to. Đáy ngực dày. Khi mà có cái bàn sâu như này thì mình cũng sẽ rất tiện để kiểm tra con chó. Khi con chó nó đứng như này, mình có thể là sờ từ vai gáy, sờ từ bụng, sờ từ đuôi, kiểm tra chân, cẳng các thứ, đầu tóc các thứ là luôn là ok. Vì khi mà anh thả con chó dưới đất là mình không bao giờ mình kiểm tra được con chó. Đúng rồi, nó cứ ngọng nguậy, đúng không? Mình đặt con chó lên đây mình có thể kiểm tra ngay từ cả móng chân của con chó được. Đấy, các bạn nhìn thấy chú chó bắt đầu mỏi. Đấy. Việc luyện tập cho những cái chú chó như này nhá thì chỉ diễn ra trong vòng là khoảng tầm 5 phút thôi. Đây là cái buổi tập thứ 3 của cái chú chó này. Đấy, con chó đang con chó bây giờ đang hiện tượng là làm cong lưng, mỏi rồi, đúng không? Ok. Đó. Rồi thì bây giờ là bạn Minh sẽ cho chú chó xuống. Đấy, thời gian luyện tập thì cũng chỉ khoảng tầm 5 phút thôi anh em nhé. Còn việc điều hướng như nào tiếp theo dưới đất thì mình sẽ tiếp tục quay lại cho anh em được biết nha. Đấy, các bạn thấy không? Nếu mà không đứng ở trên bàn, đứng sâu nhá, mà đứng ở dưới đất thì chân chú chó luôn luôn là cử động tự do, không theo một cái. Đó, chân sau lại tiếp tục tiến lên. Đấy thì các bạn sẽ thấy là cái việc tác dụng một cái bàn đứng sâu, bàn thưng là để chỉnh cho chân chú chó là luôn luôn là được đứng đúng tư thế. Hai chân trước là đứng song song này, hai chân sau đứng duỗi ra để tạo một cái dáng. Dáng này là dáng rất là đẹp rồi. Đấy, nó lại một là chú chó mệt rồi, hai là khi mà đứng ở dưới đất này cũng rất là khó điều chỉnh dáng. Luôn luôn là thưởng nhá. Đấy, cái tay phải để cho con chó nó quên. Một tay giữ xích, luôn luôn là để đầu của chú chó là ngẩng cao lên. Đấy. Ok. Cái việc tập và điều hướng của cái chú chó là ngoài việc đứng tạo dáng là còn phải việc làm quen với dây để mà dắt, đúng không? Dạ vâng.
Thì tí nữa mình sẽ nhờ Minh sẽ dắt chú chó này. Mình sẽ đi một đoạn phía ngoài đường. Một là cho chú chó là quen với đường xá này, xã hội hóa. Hai là cũng để quay lại cho anh em được biết là việc dắt chó như thế nào nhé. Mình và Minh mang chú chó ra phần ngoài ngõ để tập cho các anh em được xem về cái việc dắt dây. Việc huấn luyện tập này thì cũng sử dụng bằng mồi, là bằng gan luộc nhá. Gần Tết rồi, ngõ rất là đẹp. Các cháu học sinh đi học về này, cờ đỏ sao vàng thì dập trời luôn. Việc huấn luyện và tập luyện các chú chó không phải đơn giản, là một cái quá trình dài nhá anh chị em nhé. Từ lúc chú chó khoảng tầm 2 tháng tuổi là đã phải luyện tập rồi. Cũng giống như các chương trình trước nhé, là việc luyện tập ở gần nhà này, trong ngay ngõ như thế này cũng rất là hợp lý, để cho các chú chó quen với cả cái môi trường sống. Hàng xóm nhìn thấy những cái chú chó từ bé này thì cũng không sợ, đến khi mà lớn lên thì họ cũng không sợ. Và các chú chó cũng quen với cả hàng xóm. Đây cũng là kiểu như là vừa tập mà vừa chơi luôn đúng không nhỉ? Vừa tập vừa chơi anh ạ. Một cái hai là mình dạy cho con chó là khi nó ăn, con chó nó ăn của mình là khi nó ăn thức ăn nó sẽ không đớp vào tay mình. Đấy, nó chỉ nhằn đúng phần thức ăn thôi. Khi đến đoạn thức ăn này, vì sao em chọn phương pháp là dùng gan lợn? Khi gan lợn nó đun mềm, em lấy móng tay em bấm vào đây, con chó nó sẽ không phải cắn. Đúng rồi. Và nó sẽ chỉ cắn cái phần thức ăn thôi, nó không cắn vào tay. Mà gan lợn rất là thơm nhé, khi mà luộc lên thì các chú chó này rất là thích ăn. Một trong những cái thực phẩm ngon bổ rẻ, tốt để mà nuôi chó, tập chó tại Việt Nam. Con chó nó cũng hiểu là cái người đang cho ăn là người chủ, người cung cấp cái thức ăn. Đấy, như kiểu như là một cái người mẹ thứ hai. Khi mà tuân lệnh này, khi mà làm vui lòng người chủ thì sẽ được ăn. Đó là một trong những cái cách huấn luyện. Cái việc mà chơi các chú chó này thì thực ra là mỗi ngày cũng chỉ tốn mất khoảng tầm vài phút, gọi là 10-15 phút nhỉ? Dạ vâng. Nhưng mà con này của em thật ra là mình muốn đăng cho vào hướng chuyên sâu, là mình sẽ đầu tư một thời gian là khá là nhiều với nó. Về cách ăn này, cách chơi này, vệ sinh và chăm mõng con chó. Cái hai là muốn cho con chó nó thân thiện với mọi người. Ok. Thì một ngày mà Minh dành cho bao nhiêu thời gian cho những cái kiểu chú chó như thế này? Dạ, một ngày em sẽ chia phân khúc làm 3 thời gian, sáng, trưa và tối. Tối thời gian của em là thời gian nhiều nhất, vì là cái trong cái công việc của mình, mình hoàn thành công việc của mình xong là mình sẽ dành thời gian là chơi với chó, cho chó đi chơi, luyện, đúng không? Vừa vệ sinh vừa kết hợp đi chơi, và cái hai là tập dắt dây. Ok. Em muốn cho con chó nó chơi ngoài đường để con chó nó thoải mái, sau này lớn lên nó bất cái tính hung hăng, vì dòng này là dòng chó săn. Đó là cái lãnh thổ nó cao lắm, cũng khá dữ, Xoáy Thái là khá dữ. Ok. Đấy, cái tập hôm nay thì là mình sẽ quay về việc mà chơi này, huấn luyện và điều hướng một cái chú chó Xoáy Thái nhá, tại chỗ bạn Minh. Nhà bạn Minh thì cũng thuộc dạng là nhà phố ở bên phía Gia Lâm, Hà Nội. Thì cái phần sau mình sẽ quay cho anh em được biết là ví dụ nuôi một cái dòng chó săn này, dòng chó Xoáy Thái ở nhà phố sẽ như thế nào, việc cho ăn này, cho đi vệ sinh này, hay là nuôi nhốt ở trong nhà cần như thế nào, thì anh chị em sẽ đón xem cái tập sau nhé. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại anh chị em.